Hãy thử tìm đồ ăn phải mua nào. Thật tuyệt vời. Đúng là cái này rồi. Bạn thật giỏi. Khu bán bánh gato. Hãy trực tiếp làm chiếc bánh gato mà bạn thích. Bạn thật giỏi. Khu bán đồ chơi. Biết đâu có đồ chơi cần mua ở đây thì sao? Hãy thử tìm xem nào. Bạn thật giỏi. Khu bán cá. Hãy thử tìm con cá cần phải mua nào. Tuyệt vời. Đúng là cái này rồi. Khu bán đồ ăn nhẹ. Hãy tìm đồ ăn vặt cần phải mua nào. Thật tuyệt vời. Khu bán quần áo. Hãy thử mặc xem cái áo nào với bạn. Đẹp quá. Đẹp quá. Đẹp quá. Khu bán sản phẩm sinh hoạt. Hãy thử tìm đồ dùng sinh hoạt cần phải mua nào. Khu bán đồ uống. Hãy thử tìm đồ uống cần phải mua nào. Tuyệt vời. Tớ mua xong đồ rồi. Ra tí đi. Xin hãy đặt hàng lên bảng tính tiền. Sinh tố dưa quả hồ chăn, giày, váy, cá, quạt, bánh gato, mũ. Đây là tổng số tiền mua sắm lần này. Đây là tiền thu hồi. Cảm ơn. Nhanh thế mà bố chơi chậm chứ. Ôi hả? Được, thế được. Con ấn một phát xong luôn. Cởi cái váy chứ đi. Con đi vào. Đi rất được là ra tắm rồi. Chả quan trọng. Phải là con đi chứ. Ừ.